Xin mến chào tất cả các bác các chị quay lại với Nắng Tây Nguyên TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên các bác các chị ơi. Thì các bác anh chị cũng đã biết rồi, cái sầu riêng ở trong vườn này thì cũng có một số cây sổ trước và cũng đã có gặp hai cơn mưa đầu mùa. Thì cái lượng bông nó sổ cũng nhiều và bây giờ nó rụng tháo khớp ở dưới gốc của nó thì cũng thấy nhiều đúng không anh chị, thì cũng sót thật sự đúng không anh chị, để có sự cái trái nó nhiều để mình tuyển lựa sau này, để mình tuyển lựa nó dễ. Những trái méo, những trái eo, những trái như này như kia mình bỏ đi dễ rồi, thì bây giờ nó rụng nhiều thì sau này mình sẽ ít đi cái sự lựa chọn đấy. Thì bây giờ cũng chẳng biết làm sao được nữa, tại vì có nhiều các bác anh chị xem video và đóng góp ý kiến là do cái lượng nước nó dư, thì em tưới rê mà bây giờ có nhiều số bông thì nó vần ra, nó hơi vần ra thì có khả năng là nó dư nước. Còn có một số cây thì cái bông nó lại xuôi thẳng xuống nhé anh chị, nó đi thẳng xuống một xí, nó chỉ hơi vần ra ngoài một xí thôi. Thì nhiều cái sự tham khảo trên người ta bảo là thiếu nước thì cái bông nó đi thẳng, còn đủ nước thì cái bông nó hơi chia ra một xí, mà dư nước thì cái bông nó vần lên đấy. Thì là đó là dấu hiệu của nước dư hoặc thiếu nước. Còn có yếu tố bên thời tiết, tại vì nhiều khi ban ngày nó nắng các anh chị, thì đêm nó lại lạnh, nó lại sốc nhiệt về thời tiết, sốc nhiệt về sương muối rồi các cái kiểu. Rồi mấy bữa nay Tây Nguyên thì nó có cái hiện tượng là nó đổi gió đấy, bây giờ lại gió hướng đông về, lại khí hậu lại bắt đầu là trở lại lạnh nhé các anh chị. Thì cái trong vườn đây thì một số cây số trước thì cũng gần hết rồi, còn số bông sau, còn số trước thì cũng tương đối cũng gần hết rồi các anh chị. Còn những số trái nào mà nó ra trước rồi thì bây giờ nó không rụng thì bắt đầu nhìn thấy nó mở trái và bắt đầu là chảy trái đấy. Thì hôm nay em ra vườn thì cũng sẵn đây chia sẻ với anh chị là xịt tăng cường hai sản phẩm đêm trước đã giới thiệu với anh chị rồi, thì hôm nay thì cũng giới thiệu qua lại thôi. Tại vì đây một bên là siêu áo giáp này, bảo vệ trái này, các cái nấm khuẩn, các cái gọi là môi trường yếu tố bên ngoài bảo vệ cho trái nhé. Bên này canxi bo thì tăng cường dẻo dai trái, tăng cường canxi để trái nó chắc, nó dai hơn, nó đỡ rụng hơn. Thì bây giờ nó cái số nào mà nó đã sổ đã trước các anh chị thì em sẽ tăng cường cái canxi này để cho nó dai chắc cuống, nó giảm bớt cái độ rụng đi nhá. Và đồng thời thì ngày hôm nay là ngày thứ 3 rồi, em cũng không tưới nước. Hồi trước là cứ 2 ngày 3 ngày là bắt đầu, đến sáng nay là ngày thứ 3 là em sẽ nhấp nước cho nó này. Nhưng mà hôm nay là 3 ngày rồi thì em vẫn chưa nhấp nước cho nó. Mà đất thì bây giờ em có anh chị thấy nó đã khô, nhưng mà em để thử coi giảm tầm 4 ngày 5 ngày gì đó. Nếu mà khi nó rút cái này nó khô thì em sẽ bắt đầu tiến hành em doa nhẹ nhẹ cho nó thử coi thế nào. Nếu như hiện tượng mà sốc nước thì mình sẽ giảm nước trong vòng mấy ngày, nó khô hết cái lớp đất đi thì nó sẽ hạn chế dụng nhá. Còn cái vấn đề bên ngoài thì bên ngoài như các bác chị cũng thấy đây, thì em cũng đã tiến hành trước giờ em cũng đã để cỏ rồi, và xung quanh bên phía ngoài thì tán mép lá, từ mép lá đây trở xuống đây trở ra là có cỏ nó bao bọc bên ngoài nhé. Còn vừa rồi thì em đã tiến hành dọn từ bên trong ra, thì bên trong đã sạch cỏ, và số bông rụng trước thì em cũng đã tiến hành cạo hết toàn bộ cho nó ra ngoài mép tàn lá hay ngoài bên trong sọ cho nó sạch. Thì bây giờ nó đã tiếp tục rụng tiếp rồi. Thì các bạn chỉ biết là cái lớp cỏ đây nó nằm bên phía ngoài, thì cái bộ rễ của từ tàn lá này ra là rễ non, thì nó sẽ có một lớp cỏ đây, nó sẽ giảm thiểu đi sự sốc nhiệt này. Khi mưa nhiều xuống khi mình tưới nó độ ẩm nó giữ được lâu hơn, giảm sự sốc nhiệt giữa ban ngày và ban đêm. Ban đêm thì ví dụ ban ngày nó nắng quá thì có cỏ nó che lớp phủ này đi thì cái bộ rễ nó cũng ít ảnh hưởng, và đêm nó có lạnh thì nó có lớp cỏ này nó bảo vệ giống như là một lớp áo giáp bên ngoài, giống như cái chai này, bằng giống tên gọi của chai này là siêu áo giáp, bảo vệ bên ngoài nhá, bảo vệ cho trái những cái yếu tố bên ngoài nó tấn công. Thì em sẽ tăng cường bằng cách là xịt trực tiếp hai cái loại thuốc này trộn lại với nhau. Hôm nay em sẽ cầm cái bình 2 lít thôi, tại vì một số nào bông sổ trước thì em sẽ xịt thẳng vào trong cái bông, còn cái nào mà nó đã sổ mới sổ thì chắc khả năng nó cũng sẽ không ảnh hưởng gì đâu, mình tăng cường bảo vệ cho nó. Còn cái số bông mà chưa sổ thì em cũng xịt vào luôn. Còn cái số nào mà nứt ra sổ thì thôi mình sẽ không xịt, để cho nó đảm bảo là nó nở ra mà nó vẫn tốt hơn. Còn mình bảo vệ những cái thằng mà đã sổ rồi, và những thằng
chưa sổ đang nhỏ nhỏ thì tăng cường canxi cho nó để nó sau này cái thả số mà chưa sổ thì nó sẽ chắc chắn hơn, nó chắc khỏe hơn, nó đỡ rụng. Và cái số đã sổ rồi thì nó sẽ níu lại, nó tăng cường canxi, nó sẽ chắc hơn, nó sẽ đỡ rụng cho mình để mình có lực lượng bông mong muốn nhé. Nói chung đến cái độ sổ như thế này thì thầy cũng hơi sốt ruột so với trước khi chưa sổ là cái lượng bông rất nhiều, và bây giờ nó sổ đi thì cái chỗ mà mình chưa lại nó rụng nóng ruột với các anh chị. Thì bây giờ em sẽ tiến hành cho các anh chị xem qua và em bước vào pha thuốc và đi xịt trực tiếp cho nó nhé. Đây, trước mắt các anh chị đây là những cái dàn bông này cũng tương đối là nhiều nha các anh chị. Đấy, mà nó bây giờ cái đoạn của nó đây này, nó rụng thấy không? Thì bây giờ nó vẫn đang tiếp tục này, vẫn đang tiếp tục nhé. Đó, vẫn đang tiếp tục này, tháo này, vẫn đang tiếp tục đào thải các anh chị. Đấy, rung từng nào thì rót rồi từng đó. Đấy, như cành này bây giờ thì còn gì nữa các anh chị. Đấy, cành này bây giờ còn là đi Bình Dương rồi. Đấy, theo những cái anh kỹ thuật trên kia thì anh hay nói vui là đi Bình Dương. Đấy, còn số nào đang còn lại thì nó sẽ thấy nhăn to trái hơn đây. Đó, những trái như này là nhăn to này, trái này là bắt đầu chạy trái rồi. Hy vọng rằng nó sẽ xịt tăng cường này nó sẽ giữ được số lượng cành trên cành nó còn nhiều một xí để cho mình lựa chọn cho các anh chị. Đấy. Nói chung một cành cái tầm nhỏ thế này, chục trái là được, là sau này mình có thể là khi nó sổ xong và trái nó to thì mình có thể mình lựa chọn được những trái méo, trái kia mình bỏ bớt đi nữa. Nhưng bây giờ mà nếu không có sự lựa chọn thì sau này nó được trái nào thì phải chấp nhận trái đó. Nếu nó có méo cong nó còn lại thì cũng phải là chấp nhận. Nhiều vườn ở trên đó, nhiều vườn ở trên nó còn rụng, gọi là rụng hàng loạt, nhìn là không còn một tí nào để mà ấy nữa các chị. Cái đó là bây giờ đây các chị nhìn không, cái này đấy, một mớ bây giờ nó đi còn đúng 2 trái con nghèo này, nhưng 2 trái này có chắc nó sẽ đậu không trên này. Đấy, thấy chưa, nóng ruột luôn, sót ruột luôn. Đây là những chỗ bông chỗ đã sau này. Đấy. Ngoài tiếng chim vẫn cứ vô tư hót líu lo. Đấy, ra vườn thì nhiều khi nó cũng có cái sướng đó các anh chị. Ngoài thiên nhiên chim chóc vẫn hót, nó giải trí được cái đầu óc, thư thái. Và mình làm vườn nó có cái sự đam mê thu hút đấy. Đây, những trái này mà chuyển màu xanh là bắt đầu là nó chạy trái nhá. Bây giờ còn những trái nào hoặc như thế nào thì rồi sẽ tiếp tục. Vẫn đang còn may mắn nhiều. Đấy, những chỗ này thì đang còn đậu nhiều này. Đấy, thấy chưa, các anh chị nhìn thấy không, em mới thổ mới phát mà cái chùm này đi hết rồi, còn đúng hai bông này. Đấy, anh đã đi Bình Dương rồi, thấy chưa, đi Bình Dương hết rồi. Bây giờ tăng cường canxi coi tình hình như thế nào. Đấy. Đấy, đi hết rồi, quá sốt ruột luôn. Bây giờ em sẽ bước vào pha thuốc và xử lý cho nó coi thế nào nha các chị nhé. Này, đấy, dàn này cũng nhiều này, dàn này là sổ đã trước nhất này, mà bây giờ này còn từng này trái này. Đấy, một này, trái eo này cũng chắc chưa lên đâu, cái này trái này thì được này. Nhưng trái này bây giờ nó to rồi, đó, nó to rồi. Đây 2, 4, 5 trái này cũng to này. Thì khả năng những trái to phì ra như này là nó đã ổn qua một giai đoạn này nhé. Sau này còn giai đoạn như quả như con chân cái, như quả trứng cút ấy, nó còn đào thải sinh lý thêm một lần nữa thì rồi sẽ tiếp tục đau tim thêm một lần nữa. Đấy, còn hôm nay thì mới giai đoạn đầu tiên thôi. Đấy, bây giờ thì sẽ tiến hành pha thuốc vào cho nó, pha thuốc để bảo vệ cái nó đã. Đây là thuốc diệt nấm, trước mà bỏ trong cái bì này là mang đi luôn quá chị. Cái bình này thì nó xịt hơi chậm một xí, nhưng mà do số lượng cây ít nữa anh chị, nên mình chỉ có tăng cường những cái số ấy thôi, nên là
không chịu khó một xí. Đấy, bây giờ thì em sẽ đổ áo siêu áo giáp và canxi bo vào nhé, cho nó một ít cho nó hơi đồng loạn một chị. Canxi bo nó có màu vàng này các chị, này màu vàng này. Đấy, canxi bo cộng siêu áo giáp. Đây là một vị bác sĩ đấy, bác sĩ chăm sóc bệnh nhân nhé. Siêu áo giáp thì nó lại có màu xanh như thế này. Đấy, nó có màu xanh. Sau đó thì mình sẽ bỏ nước vào. Vì các bác anh chị xem thì cũng rất mong sự thông cảm của các anh chị, tại sao dùng đi xịt sầu riêng mình cũng toàn có dùng cái bình nhỏ nhỏ mà đi xịt bao giờ cho xong. Nhưng mà có đôi lúc các bác anh chị biết rồi, YouTube thì họ cái cổ máy của nó khó tính lắm. Đôi lúc có những cái làm chơi làm những cái mà nó không đầu tư, không bài bản lắm thì lại được đề xuất view lại cao. Còn những cái mà làm bài bản có khi lại view lại thấp, nên là nhiều khi cái bình này thôi nhưng mà nó lại được ăn đề xuất của YouTube. Đấy. Nhiều khi cả xịt bằng máy kia lại không ăn đề xuất nhé, nhưng mà xịt như này lại được ăn đề xuất của YouTube. Nên là em cũng lạm dụng một xí là để dùng cái bình này để xịt cho nó được đề xuất của YouTube nhé. Đấy, bây giờ em sẽ tiến hành vào xịt trên cây nha các anh chị. Đấy, bây giờ thì sẽ xịt vào những cái trực tiếp vào trong cái trái bằng siêu áo giáp và canxi bo. Vì cái từ siêu áo giáp thì các anh chị dạo này nếu mà lướt các cái mạng xã hội thì nghe rất nhiều nhé. Cũng không phải để quảng cáo cho các cái sản phẩm mà nhà thuốc bán thuốc bảo vệ thực vật đó, nhưng mà dạo này thì bên đó nói chung bên hàng bên TikTok, bên mạng xã hội thì rất nhiều sự quảng cáo. Nhưng mà các bác anh chị biết bên những kỹ thuật ở bên chỗ họ bán đó thì họ tư vấn rất bài bản và dễ hiểu nhé. Đôi lúc những cái sự đóng góp ý kiến của kỹ thuật của họ thì mình cũng nắm bắt được rất nhiều. Đấy. Đây là còn sót lại 1, 2, 3 trái này nha các anh chị xem có thời gian nữa coi nó có rụng nữa không, hay là rụng hết luôn. Đấy. Đây những cái bông chưa nở thì mình cũng sẽ tiến hành xịt vào luôn. Đấy. Cái bông chưa nở thì nó có cái phủ lớp màu xanh này thì nó sẽ đảm bảo hơn các bác chị. Đấy. Đây là phủ lên những trái non. Đấy, các chị. Đây, cái này 5 trái này phủ luôn. Từ cuống lên trái. Cái nào trước thì mình sẽ xịt trước. Đấy. Những cái bông như thế này thì mình đang nở thì mình không xịt vào. Mà lỡ mà nó có gần quá mà nó ảnh hưởng thì phải chấp nhận. Đấy. Mình bông nở trên cao này. Đấy, tăng cường cho nó. Đấy, cái này cũng xịt cũng hay nhá, vì mình dúi trực tiếp vào luôn. Đấy, dúi vào trực tiếp nó sẽ thẩm thấu nhanh hơn. Nhưng em để ý thì những cái mà sổ phía sau này thì nó đạt hơn các bác chị. Còn số mà sổ trước đầu tiên nhất thì lại gặp chúng 2 cơn mưa đó thì lại kém hơn. Đó. Bây giờ xịt trực tiếp như thế này, hy vọng rằng nó sẽ níu giữ được cho mình cái phần bông còn lại nhé. Đấy, cành này cũng nhiều lắm này, cành này cũng nhiều lắm mà bây giờ cũng tạ tơi hết rồi. Đây, phía trên này, đây các bác chị nhìn thấy cái bông có hơi hiện tượng là vịnh lên ra ngoài một xíu nhá. Đấy, là người ta bảo dư nước, nhưng có bông thì nó vẫn lại thẳng, cũng không hiểu dư nước hay không. Đấy, nhưng mà thôi cứ ép nước một thời gian coi như thế nào đã.
Đấy, ướt đậm bông nha các anh chị. Cầm tay thì hơi run một xíu. Đấy, phía dưới này rụng tí sót ruột không. Cái này thì phải bơm thường xuyên, chứ cái bình nó hơi nén, hơi nhỏ nữa là phải bơm. Đấy, còn đang tiếp tục tháo này. Đây, đấy, rớt xuống, cắm đầu xuống luôn. Bông cũng tương đối to nhé, nhưng mà thế mà vẫn rớt. Đây, phía trên này các chị này. Đó, các chị nhìn thấy cả nào? Chi chít thì mà rụng sạch luôn rồi. Đấy, còn được bao nhiêu trái nữa đâu. Đấy, hy vọng thằng này nó vào siêu áo giáp với canxi bò vào nó sẽ tăng cường được, dựng lại được cho mình. Này thì còn là hôm trước đếm thì còn lại 7-8 quả, mà hôm nay này các chị nhìn còn 4-5 quả. Cái cành bên trên nữa thì đang còn có cành chưa cua ở trên nữa kìa. Đó, thì vẫn đang còn ổn nhưng chưa đến nỗi nào. Đấy, phủ một lớp áo giáp cho nó. Đấy, rồi mấy cây bên trong này mà số ngày hôm qua thì mới sổ xong nha các chị. Đấy, mình cũng tăng cường luôn xem như thế nào. Đấy, tăng cường cho nó luôn. Còn cái số chưa nợ thì cũng tăng cường tiếp. Bên này thì đang có một trái này, một trái duy nhất trong một cành này. Bây giờ mình cũng tăng cường cho nó này, xem coi như thế nào. Nó ít bữa nữa nó còn chịu được không. Đợt trước thì cũng đã xịt một lần rồi các chị, bây giờ tăng cường thêm một lần nữa cho nó. Còn bây giờ thì em sẽ về tăng cường cho mấy cây sầu riêng trong nhà. Thì các anh chị có 3 cây trong nhà rồi. Đây, hôm trước thì các anh chị đã thấy cái dàn đọt phía trên này của mấy cây sau vườn này thì nó phóng như trông. Mà bây giờ các bác chỉ nhìn thấy cái đọt lá nó ra và nó mở, và nó bây giờ đồng thời thì nó cũng đã già. Có một số thì cũng chuẩn bị lụa già rồi. Nói chung là khi ngồi trong mà bông sổ thì ở ngoài này thì lá nó cũng ok luôn các anh chị. Đây, đấy, lá như thế này thì đảm bảo rồi, mình đã thành công một cưa đọt cho nó để cung cấp thêm cái bộ lá cho mấy cây sau vườn này. Lá nó hơi vàng, nhưng mà bây giờ cô bác chỉ để ý thì những cái lá nó vàng này thì cũng đã bắt đầu chuyển sang màu xanh trở lại rồi nhá. Đấy, lá này, lá xanh như này thì cũng ổn rồi. Đấy, bông thì bắt đầu là một số lác đác sổ và một số chưa nhá. Đấy, chưa thì mình cũng tăng cường, và sổ rồi thì mình cũng tăng cường. Đây, các chị nhìn thấy cái chuỗi không? Cái chuỗi này nó thẳng xuống này, nó thẳng xuống này thì người ta bảo là thiếu nước, cũng không biết có phải không. Đấy, hiện tại thì em cũng đang cho nó thiếu nước một xí so với ngoài kia thì coi thế nào. Nếu như thiếu nước mà nó không rụng thì mình sẽ áp dụng sang năm nhé. Bởi vì khi dư nước quá thì hắn lại cũng rụng. Đấy, là mình sẽ thử coi thiếu nước coi như thế nào. Đấy, tăng cường phía trên luôn. Đấy, sau khi xịt vào này nó bám xanh lè trên bông luôn nha các chị. Đấy, cây này thì con sổ cũng nhiều rồi. Rụng thì hiện tượng rụng vẫn ít hơn so với ngoài kia. Đấy, em đang thử nghiệm coi như thế nào. Cái số nào bông nó sổ thì trước hoặc sổ sau thì kệ nó. Bây giờ
tăng cường thêm cái canxi này là tính. Đấy. Canxi bò giáp. Đấy, cái đằng sau này bộ lá kém này suy nè, bây giờ các anh chị nhìn thấy không? Đấy, bộ lá cũng đã ổn rồi, xanh rồi, tuy nó nhỏ hơn một xí nhưng mà vẫn có bộ lá để mình nuôi trái. Cây này thì sổ nhiều rồi, bông to hơn, sổ trước nó sổ nhiều rồi. Đây, mỗi vườn mỗi kiểu nên là mình sẽ hy vọng rằng nó sẽ rút ra được cái kinh nghiệm để mình làm tốt hơn. Đấy, cái này sổ nói chung cũng gần hết rồi các anh chị này, một dãy con này. Đấy, cây này năm ngoái là có cành là 4 trái luôn đó, mà bứt đi những trái to năm nay thì cũng thấy tiếc. Năm nay sẽ rút kinh nghiệm lại, nếu mà nó đậu được nhiều thì để cho nó đậu luôn. Đấy, ướt đậm những bông đã sổ và những bông chuẩn bị sổ. Ngấm canxi bò giáp bảo vệ. Hiện tượng ở nhà đây thì vẫn rất ít rụng hơn những anh chị nhá. Này, nó sổ bông bắt đầu là trái nó muốn chảy trái rồi này, mà vẫn thấy rụng ít. Và cái sổ này thì không bị ảnh hưởng cơn mưa. So với mấy cây ở ngoài kia có mấy cây là bị ảnh hưởng cơn mưa, nên là khả năng là cơn mưa nó rụng nhiều. Còn nước, nếu mà nói về nước, sốc nước thì em cũng tưới cũng chưa đến nỗi nào mà gọi là quá tay để mà dư nước mà đến nỗi sốc nước. Ở trong vườn nhà các bạn chị nhìn là nếu mà gọi là thiếu nước là những cái bông đi thẳng này, đó, đây hiện tượng trong nhà là những bông đi thẳng không đấy. Nhiều vấn đề nên cũng chưa biết là vấn đề nào, nên cũng đang nghiên cứu tham khảo, hy vọng rằng nó sẽ đúng với những cái trường hợp là ít nước sẽ đậu nhiều trái hơn, và nhiều nước quá sẽ tháo bớt trái. Để biết đường kinh nghiệm sang năm mà mình sẽ làm tốt hơn. Đấy, xịt cỡ này thì quá đảm bảo rồi. Đợt trước tăng cường một lần rồi, bây giờ hôm nay tăng cường thêm lần nữa khi bắt đầu đã sổ. Mà mấy cây ở nhà thì thấy có kiểu là cứng cáp hơn, đỡ rụng hơn, bông đều tán hơn. Đấy, từ trên xuống dưới này, đó, trên này chị nhìn thấy cũng tương đối đều hết nhá. Quay bằng tay nó không có được độ nét, nó vẫn lấy độ nét kém hơn. Đấy, vậy là đã xịt xong. Đây là những bộ lá này vừa rồi mở này. Đấy, tương đối cũng già hết rồi, và lá đã phục hồi lại cũng tương đối ok luôn, vẻ lá. Bây giờ chỉ chờ vào khí hậu thời tiết và mưa, và cái điều chỉnh nước của mình như thế nào cho nó phù hợp để giảm thiểu rụng và tăng cường đậu trái cao, để mình tiếp tục quá trình tiếp theo là tuyển lửa. Đấy, trên đọt này, đấy, trên này những cái này sổ là nhiều nhất nữa. Bây giờ thì nó ok hết rồi, qua một quá trình sổ nhụy và đi đọt thành công. Đấy, hai cái kết hợp, bên trong bắt đầu sổ nhụy nhiều thì bên ngoài là bắt đầu già lá, là mình chẳng phải mất công chặn đốt rồi làm các thủ tục ảnh hưởng đến cây và tốn thêm tiền. Đấy, hy vọng là sang năm cũng làm được như 3 cây sau vườn này, thì mình cũng rút ra được một chút kinh nghiệm để sang năm mình làm, hy vọng là nó sẽ đúng với ý của mình làm như 3 cây này. Cho ngoài kia với trong vườn là khác hẳn nhau nhé. Ở trong vườn là do cái bộ lá nó suy thì em tưới sớm hơn, khi bông đang còn ngắn ở một phân hơn phân thì tưới sớm hơn, sợ là bộ lá nó suy quá thì nó sẽ rụng nên nó không dám để ép lâu. Thì hắn lại là vừa đọt vừa ra đúng tầm, và bông sổ nhị cũng đúng tầm. Đấy. Còn ngoài kia thì để tầm 2,5 phân 3 phân, sợ là bông lá rút cuộc rồi, bông lá vẫn nhiều mà lại đọt lại đi chậm hơn, buộc xử lý không được là phải đốt đọt bằng máy chạy bằng cơm. Đấy,
để các bác chị cũng tham khảo nhé. Thôi em cũng xin phép kết thúc video tại đây. Nếu thích video, mong tất cả các anh chị ủng hộ cho em trai bằng một lượt tương tác nhé. Chia sẻ tất cả mọi người cùng tham khảo, cùng vào video ủng hộ và góp ý cho em trai, cùng tất cả các bác anh chị học hỏi kinh nghiệm và cải thiện dần dần, nâng cấp kỹ thuật làm vườn, là mỗi ngày mỗi phát triển, mỗi ngày mỗi ấy hơn, để làm giàu cho kinh tế gia đình nhé. Xin cảm ơn, xin chào, hẹn gặp lại.